Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo đã đánh cuộc với Long Tiêu Dao rằng trong vòng 1 phút sau khi hắn gia nhập cuộc chiến giữa võ thần đấu la Tiên Lâm Nhi và hạt hổ đấu la Trương Bằng thì sẽ giành được chiến thắng. Rõ ràng, Long thần đấu la biết mình đang bị đào một cái hố, nhưng cảm thấy cậu nhóc đệ tử của Mục Ân rất thú vị nên ông đã chấp nhận lời đề nghị này. Và rất nhanh, ngay khi Hoắc Vũ Hạo tham gia vào cuộc chiến trên không trung thì kết quả đã phân thắng bại. Thứ hắn sử dụng là khả năng tịnh hóa của võ hồn thứ 3. Mặc dù kỹ năng này đối với người bình thường cũng không mạnh lắm, nhưng lại là khắc tinh đối với tả hồn sư như Trương Bằng. Chứng kiến một màn này, Long Tiêu Dao cũng chấp nhận là mình thua cuộc và hứa sẽ giữ lại mạng cho 3 người. Tiếp theo, Hoắc Vũ Hạo đề nghị sẽ chuyển chiến trường xuống dưới mặt đất. Lúc này thì Ngôn Thiểu Triết và Tiên Lâm Nhi vô cùng lo lắng, dù cho vị Hắc Ám Thánh Long kia có sử dụng hồn lực 50 cấp thì cũng không phải là dạng tầm thường. Nhưng điều bọn họ có thể làm bây giờ là tin tưởng tuyệt đối vào cậu nhóc này. Cả hai cũng đã quyết nếu trong quá trình giao đấu mà Vũ Hạo gặp bất cứ nguy cơ gì thì họ sẽ liều mạng đến cùng. Rất nhanh, Long Tiêu Dao đã nhìn thấy Hoắc Vũ Hạo rơi vào trạng thái thiên nhân hợp nhất. Ông cảm nhận được tinh thần lực cường đại của hắn thì cũng không khỏi cảm thán, sao Mục lão lại có phước thu được một đệ tử ưu tú đến vậy. Chưa hết bất ngờ thì con mắt thứ 3 của Hoắc Vũ Hạo đã sáng lên. Ngay khi nhìn vào con mắt ấy, Long Tiêu Dao giật mình kinh hãi. Không ngờ đối với thứ này trong lòng ông lại sinh ra cảm giác kiêng dè đôi chút. Ở phía đối diện, Hoắc Vũ Hạo liên tiếp thi triển Quân Lâm Thiên Hạ và Băng Hoàng Chi Nộ, nhưng đáng tiếc vẫn không thể làm cho Long Tiêu Dao di chuyển nửa phân. Chính vì thế, hắn đã quyết định lấy vị tiền bối này làm thí nghiệm cho băng bạo thuật và đế kiếm băng vực vô song. Không ngờ rằng kết quả vượt ngoài mong đợi, thực lực 99 cấp như Long Hoàng đấu la vậy mà lui về sau đến cả chục mét. Lúc này, khi Hoắc Vũ Hạo thu tay về thì hắn cũng bất giác phun ra một ngụm máu tươi. Thấy vậy, Long Tiêu Dao đi đến trước mặt hắn tuyên bố: "Cậu nhóc, người đã thắng cuộc, trên đường trở về Sử Lai Khắc sẽ không ai làm khó cậu nữa." Nói rồi, ông cũng lập tức rời đi. Không bao lâu, Hoắc Vũ Hạo đã về đến học viện. Huyền lão cùng các vị tiền bối ở Hải Thần Các đích thân ra đón hắn. Sau khi biết chuyện 3 người bị phục kích trên đường về, hơn nữa đối phương còn là Long Tiêu Dao, thì ông vô cùng kinh ngạc. Trong lúc Huyền lão và Vũ Hạo đi dạo thì ông cũng kể cho hắn nghe về chuyện tình tay ba giữa Long Tiêu Dao, Mục lão và Diệp Tịnh Thủy. Hoắc Vũ Hạo không ngờ 3 vị tiền bối vang danh một thời lại quen nhau tại kỳ thi đấu hồn đại tái. Nghĩ đến việc chỉ còn vài tháng nữa là cuộc thi lại diễn ra, thân là chủ lực, hắn cũng quyết tâm sẽ đem về vinh quang cho học viện. Thời gian này, Hoắc Vũ Hạo được an bài ở lại Hải Thần Các, đợi hoạt động Hải Thần Duyên tổ chức hàng năm kết thúc thì hắn sẽ được sắp xếp chỗ ở mới. Sau khi nhận phòng, Hoắc Vũ Hạo có chút chưng hửng vì không thấy bóng dáng của Vương Đông đâu. Về phần Vương Đông, chuyện hắn là nữ nhi thì tất cả mọi người thân thiết đều đã biết. Cô nàng định tạo bất ngờ cho Hoắc Vũ Hạo trong bữa tiệc Hải Thần Duyên nên quyết định không lộ diện. Cảm thấy buồn chán nên hắn lập tức đi tìm các huynh đệ của mình hỏi cho rõ về hoạt động Hải Thần Duyên. Trên đường đi, Vũ Hạo vô tình nhìn thấy một bóng dáng vừa xa lạ vừa thân quen. Sau khi định thần lại thì hắn đoán cô gái kia chính là Vương Thu Nhi, người chị gái song sinh mà Vương Đông đã nhắc đến lần trước. Có điều, cô gái kia rất nhanh đã biến mất trong dòng người đông đúc nên Hoắc Vũ Hạo cũng không để tâm quá nhiều. Hắn đến tìm gặp Bối Bối và Từ Tam Thạch thì biết được 2 năm qua đường môn phát triển rất tốt, quy mô đã được mở rộng dưới sự hỗ trợ nhiệt tình của học viện, điều này làm hắn phấn khích vô cùng. Tối đó, mấy gã đực dựa đã tổ chức một bữa tiệc độc thân, bọn họ nói chuyện rất nhiều, Từ Tam Thạch cũng nói cho Hoắc Vũ Hạo biết bí quyết để giành chiến thắng trong sự kiện hẹn hò lớn nhất học viện là phải mặt dày. Chẳng mấy chốc, đến đêm thì cả đám đã say mềm, Hoắc Vũ Hạo không ngủ vắt lưỡi như huynh đệ của mình mà đi đến cây cổ thụ nơi Mục lão từ trần rồi quỳ xuống gốc cây mà khóc nấc lên. Mãi gần sáng, hắn mới bắt đầu chìm vào giấc ngủ. Đây là lần đầu tiên hắn ngủ ngon giấc đến vậy trong suốt 2 năm qua. Giấc ngủ này đối với việc minh tưởng mà nói còn hữu ích hơn rất nhiều. Ngày hôm sau, sự kiện được mong chờ nhất đã diễn ra dưới sự háo hức của tất cả mọi người. Trong lòng mỗi thí sinh tham gia đều đã có đối tượng cho riêng mình. Ngay cả Lăng Lạc Thần lúc này cũng lo lắng, không biết nửa kia của mình có tham gia buổi xe duyên này không. Chẳng mấy chốc, thanh âm của người chủ trì buổi lễ hội đã vang khắp học viện. Xuyên Hải Thần diễn ra hàng năm ở nội viện, đệ tử nội viện chúng ta là tinh anh hồn sư cao cấp của đại lục. Dĩ nhiên, tầm nhìn cũng khá cao, muốn tìm bạn đời ở bên ngoài hiển nhiên không dễ, thành ra đại hội này để tạo cơ hội cho mọi người. Khảo hạch là dành cho cả hai bên, nhưng nữ số lượng quá ít nên khảo nghiệm cho nam sẽ khó hơn. Cả hoạt động chia làm 5 cửa, tổng cộng có 5-6 đệ tử nội viện tham dự. Ta xin tuyên bố, sự kiện Hải Thần Duyên chính thức được diễn ra. Khảo nghiệm đầu tiên của người xem chính là đăng ký kênh YouTube Review 5 phút nha. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ có gì? Hãy cùng mình chờ đón nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.